Ở thời điểm hiện tại, hình ảnh những siêu anh hùng bước ra từ tranh truyện comic đã vô cùng quen thuộc đối với khán giả đại chúng. Đặc biệt nhất phải kể đến hai ông lớn Marvel và DC với những nhân vật quen thuộc như Batman, Superman, Spider-Man, Iron Man, vân vân. Và không chỉ dấn thân vào những lĩnh vực như điện ảnh, sách báo, hai hãng truyện trên còn gửi gắm những đứa con cưng của họ đến mảnh đất màu mỡ của ngành công nghiệp game. Điều đặc biệt là họ không chỉ dừng lại ở việc phát triển game bên trong những vũ trụ riêng của mình, mà còn tạo điều kiện cho các siêu anh hùng của chúng ta có cơ hội được giao lưu, hay còn gọi là crossover, với những franchise game khác nhau. Và intro này có vẻ hơi dài rồi, nên chúng ta hãy cùng đi tìm hiểu những pha crossover thú vị đó diễn ra như thế nào nhé. Đêm đã đến, hãy cùng chơi game nào. DC và Mortal Kombat. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói về DC và Mortal Kombat. Hẳn ở đây đã có nhiều người trong chúng ta đã từng chơi qua những phần Injustice hoặc Mortal Kombat và chứng kiến những nhân vật tiêu biểu của cả hai hãng cùng xuất hiện trong một tựa game phải không? Đó chính là kết quả của sự hợp tác giữa NetherRealm và DC Comics, khi hai công ty này về chung nhà dưới sự quản lý của công ty mẹ là Warner Bros. Tuy vậy, bạn có biết rằng hai dòng game này đã từng chạm mặt nhau lần đầu vào năm 2008 với tựa game Mortal Kombat vs DC Universe. Trước khi tuyên bố phá sản và về tay Warner Bros, Midway, công ty khai sinh ra dòng game Mortal Kombat, đã cùng DC cho ra phiên bản game đối kháng với tập hợp nhân vật của cả hai bên. Tựa game phần nào đã có số lượng fan nhất định khi thổi một luồng gió mới vào cốt truyện của hai vũ trụ, khiến cho các nhân vật của họ gặp nhau và cùng giao đấu chống lại Dark Khan, một hợp thể giữa Shao Kahn và Darkseid. Khi ra mắt, trò chơi nhận nhiều ý kiến trái chiều khi được cột Mark T, game dành cho lứa tuổi thiếu niên, làm giảm bớt cái chất của Mortal Kombat, vốn khét tiếng với những pha kết liễu fatality đầy tàn bạo. Tuy vậy, game cũng gặt hái được những thành quả nhất định khi có số lượng đơn pre-order cao nhất từ trước đến giờ của dòng game Mortal Kombat tính tại thời điểm game ra mắt, đồng thời cũng là ý tưởng để hãng cho ra đời dòng Injustice vô cùng ăn khách ngày hôm nay. Tiếp theo, chúng tôi sẽ nói về một tựa game đối kháng đa nền tảng, đa vũ trụ cũng thuộc nhà Warner Bros, được hé lộ trong năm vừa rồi với cái tên Multiversus. Game mang phong cách khá giống với dòng Super Smash Bros của nhà Nintendo. Chúng ta sẽ được thấy những nhân vật nổi tiếng ở các vũ trụ khác nhau như Shaggy, Scooby-Doo, Tom và Jerry, Steven Universe, và tất nhiên là những nhân vật DC như bộ ba Trinity, Batman, Superman, Wonder Woman, cùng nhiều nhân vật khác nữa. Những trận đấu 2v2 giữa các nhân vật này hứa hẹn nhiều điều thú vị. Đợt Open Beta vừa rồi tuy có khởi đầu vô cùng thuận lợi, nhưng dần dần về sau có vẻ không khả quan cho lắm, khi số lượng người chơi dần tụt giảm vì những bản update không đáng kể của game. Thậm chí, tạm thời có thể nói là game đã dead hoàn toàn. Hiện tại, bản beta của game đã được gỡ xuống để đội ngũ phát triển có thể chăm chút hơn cho game của mình. Multiversus đang được dự kiến ra mắt chính thức vào đầu năm 2024. Thôi thì chúng ta hãy cùng hy vọng là game sẽ có chất lượng tốt hơn vào năm tới vậy. Marvel vs Capcom. Nếu đã nhắc đến DC, chúng ta không thể không nhắc đến những siêu anh hùng bên nhà Marvel. Marvel vs Capcom, một dự án đồ sộ gồm 8 đầu game khác nhau với tuổi đời hơn 20 năm kể từ năm 1996 đến 2017. Theo đúng tên gọi, series đối kháng này tập hợp những nhân vật tiêu biểu của hai nhà Marvel và Capcom. Ở hai game đầu tiên, chuỗi nhân vật của Capcom chỉ gói gọn trong dàn đấu sĩ đường phố Street Fighter. Sau đó Capcom đã quyết định mở rộng thêm danh sách gà nhà của mình với Mega Man, Morrigan trong Darkstalkers, một series game đối kháng cũng của Capcom, Jill Valentine trong Resident Evil. Vì đã có kinh nghiệm lâu năm với series Street Fighter, Capcom đã khéo léo nhào nặn dự án Marvel vs Capcom này và gặt hái được những thành công nhất định. Hiện tại, có tin đồn rằng đang có một dự án Marvel vs Capcom được phát triển và dự kiến phát hành vào cuối năm 2024. Nhưng dù gì đó vẫn chỉ là tin đồn, nên chúng ta sẽ cần chờ thêm một thời gian nữa để kiểm chứng thông tin này. Scribner's Unmasked, a DC Comics Adventure. Ok, vừa rồi chúng ta có liên hoàn game đối kháng rồi, có lẽ nên chuyển sang một thể loại khác nhỉ? Game tiếp theo trong danh sách của chúng tôi là Scribner's Unmasked, a DC Comics Adventure. Đây là sự kết hợp của DC với series game giải đố lừng danh Scribner's. Tựa game được đón nhận rất tích cực từ người hâm mộ khi đem đến một trải nghiệm chơi vô cùng thú vị giữa sự sáng tạo vô tận từ dòng game Scribner's cộng với một thế giới đậm chất comic của DC. Đồ họa của game tuy có phần đơn giản nhưng rất thân thiện ưa nhìn đối với người chơi. Game có vô vàn địa danh và nhiệm vụ khác nhau để người chơi liên tục khám phá. Nếu bạn chưa từng chơi qua game này thì nhân vật chính của chúng ta có khả năng triệu hồi các vật dụng bằng cách viết chữ lên một cuốn sổ tay. Dù đây chỉ là sản phẩm nhỏ, nhưng game cũng đã thu hút được rất nhiều fan.
Thật là thú vị khi chúng ta có thể hỗ trợ các siêu anh hùng bằng một cuốn sổ tay ma thuật phải không nào? Disney Infinity. Đây có lẽ là tựa game kinh điển của Disney, đã từng một thời gây bão trên nhiều nền tảng khác nhau vào 10 năm trước. Disney Infinity kéo dài 3 phần từ 2013 đến 2015 và sở hữu cho mình hàng trăm nhân vật lớn nhỏ khác nhau thuộc đặc quyền của hãng để người chơi có thể thỏa sức chọn lựa. Trong đó tất nhiên cũng phải nói đến sự xuất hiện của các nhân vật từ phía Marvel với số lượng cực kỳ lớn. Game có đồ họa tươi sáng và vô cùng dễ thương, cùng cốt truyện và hệ thống nhiệm vụ hay ho được chia đều cho các siêu anh hùng như Avengers, Guardians of the Galaxy. Thêm vào đó là một thế giới mở, đủ lớn để bạn có thể chạy nhảy vòng quanh khám phá hoặc đu tơ với Spider-Man. Một cảm giác rất GTA nhưng lại vô cùng thân thiện với con em chúng ta. Một tựa game MOBA có thể nói là rất quen thuộc với thị trường game di động trong những năm gần đây, Arena of Valor, hay còn được gọi với cái tên thân thương hơn là Liên quân Mobile. Hiện đã sở hữu hàng chục nhân vật khác nhau, nhưng ngoài các tướng có sẵn của riêng game, thì chúng ta còn được thấy kha khá những nhân vật khách mời nổi tiếng bên DC đang xuất hiện trên màn hình. Có thể nói đây là một trong những màn hợp tác thành công nhất đối với dòng game Liên quân Mobile, khi game đã được người chơi lẫn fan DC hưởng ứng, và thậm chí có rất nhiều người đã biến những nhân vật này thành tướng tủ của mình trong những ván chơi với bạn bè và những giải đấu chuyên nghiệp toàn khu vực. Fortnite, xứng danh ông hoàng của những fan crossover, với sự xuất hiện của rất nhiều các franchise lớn nhỏ khác nhau từ anime như Attack on Titan, Dragon Ball, Naruto, vũ trụ Marvel, God of War và tất nhiên là nhà DC cũng không phải là ngoại lệ khi trong game đã từng xuất hiện những skin nhân vật như biệt đội Suicide Squad, Aquaman hay dạo gần đây là cà phê đen đá Black Adam. Nhưng nổi bật nhất trong số đó không ai khác chính là kỵ sĩ bóng đêm của chúng ta. Pha crossover của anh với Fortnite không chỉ đơn thuần là thêm skin nhân vật trang trí cho đẹp nữa, mà còn có hẳn riêng một bộ comic về Batman Fortnite được bày bán rộng rãi. Đó chính là Batman Zero Point. Chuyện xảy ra khi Batman bất ngờ bị đưa đến vũ trụ Fortnite, anh sẽ phải tìm cách khám phá và trốn thoát khỏi hòn đảo. Đây được coi là một đầu truyện Batman khá hấp dẫn để đọc. Quay lại với tựa game Fortnite, việc bộ phim The Flash ra mắt cộng với việc trong phim xuất hiện nhiều phiên bản Batman thì có khả năng chúng ta lại được chứng kiến một pha crossover giữa hai nhà một lần nữa. The Lego Movie. Sau khi đã tham quan thế giới đầy màu sắc của Fortnite, bây giờ chúng ta sẽ đi qua một thế giới cũng không kém phần rực rỡ, thế giới của những khối xếp hình Lego. The Lego Movie video game được ra mắt song song với tựa game cùng tên. Game đưa người chơi đến một thế giới đầy màu sắc, không những khiến các em nhỏ say mê mà ngay đến cả các bậc phụ huynh cũng có thể dành hàng giờ liền trong thế giới của những viên gạch thần kỳ này. Và cũng như rất nhiều tựa game Lego khác, thì The Lego Movie cũng sẽ đem đến một danh sách nhân vật đồ sộ để người chơi có thể thỏa sức chọn lựa. Và nhân vật con cưng của DC lại một lần nữa được xuất hiện trong game. Tất nhiên rồi, vì anh ta cũng xuất hiện trong phim mà. Anh rơi trong thế giới Lego có tính cách rất khác biệt so với phiên bản trên comic. Chúng ta có một Batman rất vui tươi, nói nhiều, thậm chí là còn biết thả vài câu bông đùa nữa. Không chỉ Batman, một vài thành viên khác của Justice League dù không xuất hiện nhiều trên phim, nhưng họ cũng đã có cơ hội được góp mặt trong game. Và người chơi có 2 phiên bản của The Lego Movie để có thể đắm chìm trong thế giới xếp hình đầy màu sắc này. Và đến đây cũng là kết thúc của video. Các bạn thấy pha crossover nào là bá đạo nhất? Đối với cá nhân tôi thì là Multiversus, vì cứ nghĩ đến cảnh đứng Batman kết hợp với Ultra Instinct Shaggy đi. Một cảm xúc rất khó tả mà, phải không? Đấy là ý kiến cá nhân của chúng tôi. Hãy chia sẻ ý kiến của bạn ở dưới comment nhé. Nếu trong video có thông tin gì thiếu sót, thì xin mời bạn hãy comment hoặc gửi về địa chỉ email dưới phần mô tả nhé. Rất cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở những video sau. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.